Các bạn thân mến, khi nhắc đến những bậc trí tuệ dân gian Việt Nam, ta không thể quên được cái tên Trạng Quỳnh, một nhân vật vừa thông minh, vừa lém lỉnh, lại cực kỳ bá đạo trong những pha đối đáp khiến vua chúa cũng phải ngẩn người. Nhưng Trạng Quỳnh là ai? Ông có thật không, hay chỉ là nhân vật hư cấu trong dân gian? Hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu tiểu sử và giai thoại của vị Trạng Cười nổi tiếng. Trạng Quỳnh tên thật là Nguyễn Quỳnh, sinh vào khoảng cuối thế kỷ 17 đầu 18, tại làng Hoàng Lễ, huyện Hoàng Hóa, Thanh Hóa. Từ nhỏ, Quỳnh nổi tiếng thông minh, ham học, lại có tính hài hước bẩm sinh. Người trong làng vẫn kể, mới 10 tuổi mà đã cãi thầy thua khét lẹt. Nhờ trí thông minh hơn người, Quỳnh đỗ Hương Cống, tức cử nhân ngày nay. Người dân tôn ông là Trạng Quỳnh dù thật ra ông chưa đỗ trạng nguyên chính thức. Tuy vậy, cái trạng của Quỳnh không phải ở mũ áo triều đình, mà ở cái đầu lanh lợi và miệng lưỡi sắc như dao cạo. Người ta kể rằng, Quỳnh thường được cử đi sứ sang Trung Hoa. Tại đây, ông khiến quan Trung Quốc phải cứng họng bằng những màn đối đáp khôn khéo. Ví dụ, khi họ ra câu đối, thiên sinh Quỳnh dã tắc anh hùng, tức là trời sinh Quỳnh vốn là người tài giỏi, Quỳnh liền đối lại, địa xuất thạch hoàn giai ngọc khí, nghĩa là đất sinh đá cũng thành ngọc quý. Câu đối vừa lịch, vừa sâu, vừa gáy khéo. Không chỉ đối đáp, Trạng Quỳnh còn nổi tiếng với những trò chọc ghẹo vua chúa, quan lại và cả thầy chùa, thầy đồ. Nhưng lạ thay, người dân không coi đó là hỗn, mà lại xem như một cách vạch trần thói hợm hĩnh của kẻ quyền quý, vừa cười vừa thấm thía. Bởi đằng sau tiếng cười là sự thông minh và tinh thần phản kháng dân gian dám nói, dám chọc, dám cười vào thói đời. Có giai thoại kể rằng, khi vua ra câu hỏi, trên trời có bao nhiêu vì sao, Quỳnh đáp ngay, muôn tâu bệ hạ, nếu hạ thần đếm được, thì xin bệ hạ đếm lại cho đủ tóc trên đầu thần. Cả triều đình bật cười, vua cũng phải phì cười, tên này quả thật là Quỳnh Trạng. Cuộc đời Trạng Quỳnh không chỉ là chuyện đùa, dân gian đã thổi vào ông hình tượng người trí thức dám nói tiếng nói của dân nghèo, dùng trí tuệ để cười vào những điều bất công. Trạng Quỳnh đã đi xa hàng trăm năm, nhưng tiếng cười và trí tuệ ấy vẫn sống mãi như một biểu tượng cho sự thông minh, khóm hình và bản lĩnh người Việt Nam. Nếu bạn thích những câu chuyện dân gian như thế này, đừng quên ấn đăng ký kênh và bật chuông nhé.